Yo, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Mình là Hugo Dương. Để các bạn mới là chưa biết thì mình chuyên review và chia sẻ kinh nghiệm về cá cảnh, du lịch, đồ ăn và vân vân. Thì sau 5 tháng kể từ khi mà mình quay cái clip củ sừng ở hồ của nhà anh Đăng được các bạn ủng hộ rất là nhiều, thì ngày hôm qua thì anh Đăng có alo cho mình nói là anh Minh ơi, nhà anh hôm nay có một số những cái loại củ sừng mới siêu to khổng lồ, thì ngày mai em rảnh không ghé đi chơi. Thì đó là cái lý do mà mình có mặt tại đây ngày hôm nay. Thì bây giờ mình đang đứng ở trước nhà của anh Đăng. Bây giờ mình mời các bạn cùng mình vào bên trong nhà của anh Đăng tham quan xem là có những cái loại gì mới mà anh Đăng phải rủ mình qua bên đây chơi ngày hôm nay nha. Ok, let's go. Đây hả các bạn. Rồi tới nhà của anh Đăng rồi nha. Anh Đăng ơi. Rồi, xin chào Hugo. Em chào anh Đăng. Xin chào các bạn. Rồi vô luôn nha anh Đăng. Bữa nay thấy anh Đăng có một cái bộ râu rất là đẹp đó các bạn. Xin chào các bạn, lâu quá mới gặp. Anh Đăng ơi, em thấy cái hồ của anh á là hôm nay á, là nước nó trong hơn đợt trước rất là nhiều. Nhưng mà em nhìn á thì em thấy là có vẻ như là cái số lượng cá như ít bớt đúng không? Thì anh đang giới thiệu là hôm nay cái chỉ số cá của mình có gì thay đổi so với 5 tháng trước không? Cũng có một sự thay đổi lớn Hugo. Thì anh đã giảm tải một số con cá phụ kiện cũng như là một số củ sừng nhỏ, như là con bối thì anh cũng không còn nữa. Hồng kỳ phát tài sọt thì anh cũng không có nữa, nhưng mà anh thay vào đó là con phát tài sọt và con ngân albino sọt. Cũng như củ sừng thì anh cũng thu nạp một số con mới, đặc biệt là có con Hugo cũng thấy có con Ansogi rất là to. Ansogi này rơi tầm 82-83 cm, khá lớn. Và một số con nin cũng tầm 6x Congo nin 6x và cũng như là Congo 5x. Củ sừng mà đạt tới cái mức mà 8x là gọi là nó cũng kinh khủng lắm á. Đúng rồi, nuôi rất là lâu á. Lâu rồi. Mà con này là bắt tự nhiên luôn ha. Đúng rồi, bắt tự nhiên hết. Mà trong hồ nó không thể đạt được kích thước to lớn như vậy được. Tiện thì Hugo có ở đây thì anh cũng giới thiệu thêm cho Hugo. Tại vì một số bạn cũng inbox cho anh hỏi cách phân biệt thế nào là củ sừng bích cũng như là củ sừng đế, và làm sao phân biệt được củ sừng đế với củ sừng Ansogi và củ sừng Congo. Thật sự đối với người chơi á, thì nó rất là khó để phân biệt, nhưng mà tiện thể mình có cá ở đây thì anh sẽ chỉ cho các bạn cho. Thì con củ sừng bích như em cũng thấy ở đây, đây là bích, còn đây là đế Congo và đây là Congo. Thì bích thì em thấy là nó là thuộc lớp upper jaw, nên là cái hàm trên của nó dài hơn hàm ở dưới, thì đó là một cách rất là phân biệt dễ dàng. Còn là đế nó thuộc lớp lower jaw, nên cái hàm dưới của nó dài hơn cái hàm trên. Đó, tương tự với Congo cũng vậy, cái hàm dưới nó dài hơn hàm trên. Đây em có thể coi bên này dễ hơn. Đây, con này cũng là Congo luôn này các bạn. Đúng rồi, hàm dưới dài hơn hàm trên này, là môi dưới dày hơn môi trên á. với lại Ansogi cũng vậy, hàm dưới nó dài hơn hàm trên. Đó. Còn ngoài cái hàm đó thì cái hoa văn của nó như thế nào ạ? Thì em cũng có thể thấy là con củ sừng bích á, khi mà nó ngoài cái sự phân biệt về hàm, về miệng ra, thì nó còn phân biệt bởi màu sắc và hoa văn. Thì củ sừng bích, tại sao người ta gọi là bích? Bởi vì nó màu xanh. Xanh ngọc bích đúng không? Đúng rồi. Khi mà nó lớn lên dưới sự chiếu sáng của ánh sáng á, cường độ cao á, thì thân hình nó sẽ lên rêu xanh phủ người kín luôn. Em có thể thấy cái đầu nó màu xanh. Còn riêng đấy, đúng rồi. Còn riêng con đế á, thì nó chỉ màu vàng hoặc là màu đen thôi. Vàng đen này, nâu nâu đen đen. Đúng rồi, tương tự với Congo và Ansogi cũng vậy. Em thấy cái con Congo này á, nó cũng hơi giống con đế á. Đúng rồi. Thì mình phân biệt cái sao ta? Thì nếu mà người chơi quen á, thì người ta sẽ phân biệt. Nhìn vô là cái biết liền Người ta nhìn vô cái đầu là người ta biết là con đế là cái đầu nó nhọn, với lại là nó nhìn hầm hố, nó solid, nó cổ đại lắm. Đó. Nhưng mà người mới chơi á, thì anh khuyên là phân biệt bởi hoa văn. Đặc điểm của con Congo là các hoa văn của nó rất là mỏng và nó sổ thẳng từ lưng xuống bụng. Đấy.
Em thấy hình như là cái con Congo á là nửa bụng dưới là nó sẽ màu trắng, Trắng, đúng không? đúng rồi. Còn cái con đế á là nửa bụng dưới của nó vẫn là hoa văn luôn. Đúng rồi, một số con vẫn như con Congo, nhưng mà cái hoa văn của đế nó full hơn. Nó full luôn cái body luôn. Nó ít khi nào sổ thẳng như con Congo lắm. Dạ. Đó. Thì em có thể thấy là con Ansogi và con đế cũng có sự khác biệt. Con Ansogi thì cái hoa văn của nó là những ô chữ nhật xen kẽ nhau. Đúng rồi. Đó, còn con đế là nó không có ô chữ nhật mà nó vạch, nó vằn giống như cái dấu ngã dấu gì đó, đúng rồi. Còn con nó thẳng ở trên xuống dưới. Rồi. Còn con Ansogi là nó ô chữ nhật chia. Ở đây là con này nó hơi cái màu nó khi mà nó còn mới về á, thành ra là nó hơi chưa có rõ cái màu lắm. Đúng rồi. Nhưng mà thật ra nếu mà qua cherry này màu ngoài tự nhiên là cái màu nó cực kỳ đẹp luôn. Ô giống như là cái ô cửa vậy các bạn. Đúng rồi, giống như là các ô cửa. Thì anh cũng giới thiệu Hugo thêm một là loài mới. Loài này cũng rất là hiếm và cũng thuộc dạng là top cổ đại trong cửu sừng. Đó là cửu sừng Wittici. Thì con Wittici này nó nhìn như là con bông với lại con Congo với nhau. Đầu là đầu bông, còn sọc mình là sọc Congo. Rất là hay. Đặc biệt là cái râu nó mắc cười vậy. Nó giống như kiểu như là râu long fin á. Đúng rồi. Nhưng mà con này em thấy là nó lâu lớn đúng không ạ? Đúng rồi, nó khá là lâu lớn, với lại là nó thích ở những nơi tối tăm của bể, nó rút vô. Nó ít hoạt động lắm. Cái kích thước maximum của nó là khoảng bao nhiêu anh? Ôi, con này lớn á, theo ghi nhận các người chơi á, thì con này có thể đạt được kích thước từ 60 đến 65 cm. Wow. Rất lớn. Nhưng mà như vậy là từ cái kích thước này mà nó lên 60 65 chắc cũng cả mấy năm luôn ha. Tính bằng chục năm. Anh ơi, sẵn mình đang nói tới cái hoa văn của củ sừng á, thì em có thấy là ở trong hồ của anh cũng như là có rất là nhiều bạn hỏi trên nhóm á, là tại sao có con hoa văn nó đậm, có con hoa văn nó nhạt, và mình nên nuôi cái phong nền nào là tốt nhất cho củ sừng để nó lên cái hoa văn cho nó là rõ nét nhất, thì nhà anh đang chia sẻ với các bạn luôn đi. Ok, thì theo Đăng á, biết á, là hoa văn con cá là phụ thuộc là đến 60 đến 70% từ lúc mình chọn cá rồi. Lúc đầu mình nên chọn những con hoa văn đậm, bởi vì càng lớn lên thì cái vạch nó sẽ nhỏ dần đi. Thì để cái sọc đó nó đậm lên, cũng như để cái màu sắc của con cá nó duy trì và nó phát triển hơn nữa, thì mình cần ánh sáng nè, nước nè và nền. Thì để con cá mà nó có độ tương phản cao á, thì trên thế giới người ta hay sử dụng nền màu tối, như là nền đen, nền xanh, xanh dương đúng không? Đúng rồi, xanh dương đậm. Xanh dương đậm. Với lại là nền, đặc biệt là nền màu đỏ. Cái nền màu đỏ rất tốt, bởi vì nó tăng cái độ tương phản của cá rất cao. Vì anh thì anh kỵ màu đỏ, cái đó là thôi anh chọn màu hồng. Nhưng mà cũng đủ tốt để con cá nó tăng độ tương phản, cũng như là cái màu sắc con cá nó rõ nét lên. Cái nền này là nó sẽ tương tự với lại cái cá Garnet. Đúng rồi. Phần 1 mình cũng đã chia sẻ qua cái vụ mà rải nền cá Garnet này rồi. Đúng rồi. Thì bây giờ mình chia sẻ đây với các bạn, để những các bạn nào mà mới đi quay thì các bạn nắm được cái nền này, để các bạn có thể chơi một cái background cho nó ok với những con củ sừng này, cho nó lên cái hoa văn đẹp nhất. Hôm nay em qua đó thì em thấy cái hồ của anh đó, như ban đầu clip nãy em nói là em thấy nó rất là trong hơn cái 5 tháng trước em qua rất là nhiều. Thì cái bí quyết nào mà anh đang có thể giữ cho cái hồ trong mà trong khi mình ở ngoài trời em thấy nó cũng không có rêu, nó nước nó trong, mà những cái con này thì em biết là nó ăn mà nó thải rất là nhiều, thì anh đang chia sẻ với các bạn với là cái bí quyết nào mà anh đang giữ được cái hồ mà nó trong suốt như vậy? Thì cũng chẳng có bí quyết gì đâu, thì quan trọng là mình chịu khó tìm tòi cũng như học hỏi trên mạng cũng như các người đi trước. Thì muốn có một, người ta cũng nói là chơi cá là phải chơi nước mà. Đó, chơi nước trước. Đúng rồi. Thì nước trong, cá khỏe, ăn tốt, đó là một trong những tiêu chí hàng đầu khi mà mình chơi cá. Dạ, đúng rồi. Hugo thì cũng biết rồi, củ sừng này nó ăn và nó thải phân rất là nhiều. Mà mỗi lần thải phân ra thì nước nó rất là đục.
nhìn khá là khó chịu, bởi vì mình chơi cá mà mình muốn nhìn thấy con cá chứ đâu phải là mình lúc nào mình cũng bị ức chế là nước nó rất là đục, nhìn rất là bị ức chế. Nó mà thải phân là nó thải đồng loạt luôn. Đúng rồi, nó thải rất nhiều. Ra hết luôn. Thì muốn có nước trong dễ thôi thì mình cần có hai yếu tố. Thì yếu tố thứ nhất là mình phải tạo một cái hệ vi sinh tốt. Yếu tố thứ hai là con cá phải tiêu hóa tốt. Chứ nếu mà con cá không tiêu hóa tốt thì nó sẽ hay bị sình bụng, da phân trắng cũng như bị tụt nhớt. Một khi tụt nhớt là cái hồ nó rất khó được trong lại. Vì nó hầm bà lằng trong này lắm. Cái nhớt nhìn khó chịu, nó bong ra, nó trôi nổi tùm lum. Đúng rồi, nhìn rất là khó chịu. Anh ơi, thì hồi nãy anh nói tới những cái con này nó ị ra rất là nhiều. Song song của đó là khi mà thức ăn, nhiều khi thức ăn thừa nó sẽ còn động này kia cái thứ ở trong hồ hoặc là ở dưới lọc. Thì để xử lý được những cái thức ăn thừa với lại những cái phân của nó thì vi sinh nó sẽ hoạt động như thế nào ạ? Rồi, cái đó là một trong những câu hỏi các bạn hay hỏi mình. Thì tiện có Hugo ở đây luôn thì mình chia sẻ. Thì nó cũng đơn giản thôi. Thì nhiều anh em cũng đã review rồi thì mình nhắc lại cho những anh em mới. Đó là trong bể cá nó sẽ có cái chu trình nitơ. Thì chu trình nitơ nó sẽ như thế nào? Là đầu tiên là chất thải từ cá cũng như là thức ăn thừa nó sẽ được phân hủy, và nó kết thúc của chu trình nitơ đó là khí N2 nó bốc hơi ra khỏi mặt nước, đó là kết thúc chu trình nitơ. Thì để đi sâu vô và làm sao các con vi sinh có lợi nó hoạt động trong cái chu trình đó như thế nào thì mình xin trình bày như này. Cũng như là sự hoạt động của các vi khuẩn trong cái chu trình nitơ. Thứ nhất là các chất thải hữu cơ cũng như là phân nè, cũng như là thức ăn thừa thì nó sẽ được các vi khuẩn phân hủy thành ammoniac, NH3. Từ NH3 nó sẽ trở thành nitrit là NO2, và từ nitrit nó trở thành nitrat là NO3. Thì nguyên quá trình từ chất hữu cơ đến nitrat nó cần rất nhiều oxy. Do đó Hugo cũng phải thấy là anh sủi oxy liên tục trong hộp lọc là vậy. Bởi vì cái chu trình người ta lại chu trình nitrat hóa là từ chất hữu cơ đến sản phẩm NO3 là nitrat, nó cần tiêu thụ khá là nhiều oxy. Từ sản phẩm hữu cơ đến nitrat NO3 là được vi khuẩn có lợi là các vi khuẩn hiếu khí. Hiếu khí ở đây là nó sẽ tiêu thụ oxy. Đó là lý do tại sao anh sủi oxy rất nhiều trong hộp lọc. Thì nó sẽ chuyển từ chất hữu cơ đến nitrat là NO3. Thì cái NO3 nó sẽ được loại thải ra khỏi bể bằng cách thay nước đều đặn. Đó. Để giảm cái tần suất thay nước thì mình có thể sử dụng thêm các vi khuẩn là vi khuẩn yếm khí cũng như là vi khuẩn kỵ khí. Thì nó sẽ phân hủy NO3 thành khí nitơ N2 bốc ra khỏi mặt nước. Thì mình sẽ đỡ cực hơn, mình sẽ giảm thiểu quá trình thay nước. Nhưng mà cũng phải thay nước nha. Bởi vì nó tầm tuần là mình thay lần được rồi. Đúng rồi. Tốt nhất là 2 lần một tuần. Tốt nhất 2 lần một tuần. Thì bởi vì trong nước lúc nào nó cũng có sản sinh ra ammoniac, nitrit. Đó là những cái khí rất là độc. Bởi vì ammoniac cũng như là nitrit thì nó làm cho con cá nó bị bệnh về mang. Nhiều bạn nuôi con cá tự nhiên một ngày đẹp trời hồ rất nhiều oxy, với cá lăn đùng nó chết. Bởi vì đó là hồ bị nhiễm nitrit rất là nặng, đó là NO2. Bởi vì NO2 nó làm cho máu không hấp thụ được oxy, làm cho con cá chết ngay lập tức. Đó. Như vậy thì để hỗ trợ cái quá trình đó thì ngoài cái tự nhiên là nó sẽ sản sinh ra vi sinh này kia thì mình có cái gì hỗ trợ với nó không ạ? Đúng rồi, mình hỗ trợ bằng cách là mình sử dụng các sản phẩm sinh học. Bởi vì ngoài thị trường cũng có bán rất nhiều các men vi sinh cũng như là vi sinh tươi, thì mình đổ trực tiếp vào hồ thì mình sẽ đẩy nhanh cái hệ vi sinh của mình nó ổn định. Bởi vì xu hướng của người chơi mà luôn tìm tòi sản phẩm trải nghiệm, sản phẩm mới. Thì Đăng cũng thấy trên mạng cũng nhiều bạn review cũng như là nhiều bạn xài thử sản phẩm của bên Koika. Thì Đăng xài rồi thì Đăng cũng trải nghiệm rồi thì thấy nó cũng khá là tốt. Thì đó anh cho em cho coi cái trang Koika đó. Đây là bộ 3 sản phẩm Koika thì Đăng xài. Thì thứ nhất là Koika Clear làm trong nước. Cái thứ hai
là Coica Bắc Cộng. Cái này rất tốt cho hệ tiêu hóa của cá. Nó chuyên về tiêu hóa luôn. Đúng rồi. Dạ. Bởi vì hồ đăng là hồ ngoài trời, do đó đăng bổ sung thêm vi khuẩn BSB thì có Coica BSB. Đây là một sản phẩm mình cộng gộp cho những hồ ngoài trời rất là tốt. Đó. Thì Đăng đi chi tiết vô từng sản phẩm này luôn. Lý do tại sao Đăng xài những sản phẩm này và lý do nó hoạt động tốt. Bởi vì theo Đăng đọc các tài liệu trên mạng á, thì Đăng cũng có một số kiến thức nhất định về các loài vi khuẩn. Thì Đăng thấy sản phẩm Coica này nó đánh đúng vào những con vi khuẩn mà Đăng muốn có để thiết lập cái hệ vi sinh trong hồ. Yeah. Thì đầu tiên là sản phẩm Coica Clear đi. Tại sao nó làm trong nước? Bởi vì ở đây á, nó có rất nhiều vi khuẩn có ích. Như đặc biệt bạn cũng thấy là Bacillus subtilis nè. Đó. Rồi Bacillus lichen niformis nè. Con thứ hai là con Bacillus lichen niformis này nè. Là con này nó ức chế sự phát triển của các vi khuẩn có hại, gồm cả ram âm và ram dương. Do đó cái tần suất, cái tầm hoạt động của nó rất là rộng. Do đó là nó giảm thiểu các vi khuẩn có hại trong bể. Và đặc biệt là cái con này là Bacillus subtilis này nè. Con này là nó rất là phổ biến bởi vì cái công năng của nó rất là mạnh. Bởi vì sao? Bởi vì nó là vừa là vi khuẩn hiếu khí cũng như là vừa là vi khuẩn kỵ khí. Thì hồi nãy Đăng cũng trình bày ấy, là chu trình nitrat hóa, tức là từ hữu cơ cho đến nitrat là NO3 là được xử lý bởi vi khuẩn hiếu khí. Đó là con Bacillus subtilis này. Và nó cũng là vi khuẩn kỵ khí luôn, là nó sẽ khử NO3 thành N2 là khí nitơ bốc hơi ra khỏi mặt nước. Do đó là nguyên cái chu trình này là 3 trong 1 là khép kín luôn. Do đó là lý do tại sao là nó làm trong nước là vậy. Bởi vì nó khử hết độc tố trong nước. Như vậy là cái này là cái bí mật của anh Đăng mà bữa nay mình đã khám phá được cái bí mật của anh Đăng rồi các bạn. Rồi qua như vậy thì ngoài cái vi khuẩn vi sinh này kia mà nó phân hủy những cái chất hữu cơ á, thì em thấy cái con cá này á nó ăn rất là nhiều. Đúng rồi. Thì bảo đảm là sẽ có những con mà nó không tiêu hay là nó đi phân trắng hay là nói chung là gặp vấn đề về tiêu hóa. Đúng rồi, như là sình bụng chẳng hạn. Dạ. Đó. Thì khi mà nó gặp vấn đề về tiêu hóa vậy đó thì anh sẽ giải quyết nó như thế nào? Như Hugo cũng hỏi mình là làm sao những con này nó có một hệ tiêu hóa tốt. Bởi vì sự tiêu thụ thức ăn của những con cừu sừng là rất lớn. Nó hay xảy ra qua cái trường hợp là bị sình bụng này nọ. Thì Đăng có thêm cái sản phẩm Coica của Bắc Cộng. Thì cái sản phẩm này rất là tốt. Bởi vì tại sao là nó tốt? Bởi vì nó có cái khuẩn là con Bacillus coagulant này nè. Cái con này là theo Đăng tìm hiểu á, là nó làm những cái mà con Bacillus subtilis nó không làm được. Bởi vì con coagulant này nè, nó đi thẳng vào hệ tiêu hóa của con cá luôn. Và đặc biệt là đường ruột. Nó sẽ tạo ra cái môi trường axit. Bởi vì nó tạo ra cái axit lactic mà nó làm cái pH trong ruột nó đi xuống. Do đó là nó ức chế sự phát triển của các vi khuẩn có hại. Và nó tạo điều kiện cho các vi khuẩn có lợi phát triển, là giúp cho con cá nó tiêu hóa tốt hơn. Tiêu hóa tốt hơn thì tức là cái khả năng hấp thụ chất dinh dưỡng từ thức ăn của nó tốt hơn. Và nó sẽ phát triển về body cũng như là màu sắc tốt hơn. Em thấy là cái con mà Bacillus coagulant nãy mà anh chia sẻ là cái con này hình như là nó cũng có trong những cái thuốc mà tiêu hóa cho người luôn. Đúng rồi. Đúng không? Như vậy là cái con này là nó rất là tốt, nó vừa tiêu hóa. Nói chung là về tiêu hóa là con này nó xử hết. Đúng rồi. Xử đẹp luôn. Dạ rồi, ok. Hèn chi thảo nào là con nào con nấy trong hồ nhà anh Đăng con nào cũng uống đu uống nành. Đúng rồi. Thường là hồ anh á là anh hay cho thẳng cá mồi vô. Thì sử dụng sản phẩm này cũng dễ thôi. Là cái hồ anh là một khối, do đó là anh đổ khoảng 50 ml Bắc Cộng. Mình đổ thẳng vô trong hồ luôn hả? Đúng rồi, anh cho thẳng trực tiếp vào hồ luôn. Đó là con cá nó vẫn ra phân tiêu hóa rất là tốt, đều đều. Rất dễ sử dụng. Thì qua đây thì Đăng cũng muốn chia sẻ với Hugo và các bạn thêm kinh nghiệm của Đăng. Là bởi vì hồ Đăng là ngoài trời, có ánh nắng. Do đó là Đăng kết hợp thêm con khuẩn BSB. Thì bên Coica cũng có sản phẩm vi sinh quang dưỡng BSB. Thì cái con khuẩn này cũng rất là có lợi. Bởi vì sao? Bởi vì thành phần của sản phẩm này nó có con Rhodo Pseudomonas. Con này là nó tiêu thụ tất cả các chất dinh dưỡng có hại
trong bể cá như là NO3, NO2, NH3, CO2 nữa. Và nó sử dụng ánh sáng để nó hoàn tất cái chu trình đó. Mà đặc biệt là con tảo á, nó cũng sử dụng y chang như con này. Mà con này nó sử dụng hết các chất dinh dưỡng của tảo rồi, nên tảo nó không còn điều kiện để phát triển. Đó lý do tại sao hồ đăng ngoài trời không cần sử dụng đèn UV, nhưng mà nước vẫn trong và đặc biệt là không có tảo. Và suốt 5 tháng từ cái đợt 1 mình quay rồi đúng không? Đến bây giờ là hồ không có một tảo nào. Vì cũng một phần bí quyết là nhờ con BSB này, nó không cho tảo phát triển. Đặc biệt là cái hồ của anh Đăng là từ đầu cho tới giờ là không sử dụng cái đèn UV luôn nha các bạn. Đặc biệt là để ngoài trời nhưng mà không sử dụng đèn UV luôn. Hầu như là các anh em họ để hồ ngoài trời là bị lên rêu lên tảo rất là nhiều, nhưng mà cái hồ này là không có một cái đèn UV nào trong hồ cũng như là ở trong lọc hết. Anh Đăng ơi, như vậy thì hồ mình vi sinh đã có rồi, như vậy thì làm sao mà mình sẽ nuôi sống nó và phát triển cho nó được ở trong cái hồ của mình ạ? Thì muốn nuôi vi sinh thì mình ngoài cung cấp chất dinh dưỡng của nó là chất thải từ cá, thì mình cũng có những cái ngôi nhà cho nó ở, thì mình gọi nôm na là giá thể để vi sinh cư ngụ. Thì nhiều nhà thì nhiều vi sinh thôi, nhưng mà để có thật nhiều nhà cho vi sinh thì mình cần cái hồ lọc rất là lớn. Nhưng mà điều kiện ở thành phố Hồ Chí Minh cũng như là điều kiện nuôi cá thì chúng ta chỉ có những cái bể nhỏ thôi, tầm khoảng 2 mét là cao lắm rồi, 2 mét thấy là to lắm rồi. Em thấy đa số các bạn hay có những cái hồ khoảng 200 đến 300 lít là hết rồi. Do đó là cái bộ lọc xử lý thì cũng không được lớn, nhỏ. Do đó làm sao để cái lọc nhỏ nhưng mà nó vẫn phát huy được công năng cao, thì chúng ta cần sử dụng vật liệu lọc tốt. Cái vật liệu lọc tốt rất quan trọng, bởi vì nó giúp mình tiết kiệm không gian, nhưng mà cái khả năng xử lý chất hữu cơ của nó rất tốt, như là nhỏ mà có vỏ đó. Đúng rồi. Thì anh cũng đã tìm hiểu. Thì qua tìm hiểu trên mạng thì anh có thấy một vật liệu lọc từ Anh Quốc rất là tốt, mà anh cũng nghĩ là nó khá mới đối với các bạn Việt Nam mình. Và đúng thật là anh máu quá nên anh order vật liệu lọc từ bên Anh, UK về. Thì xin giới thiệu các bạn, đây là Biohome Maxi. Đó, nó tròn tròn, xấu, đỏ, nhìn như cước mèo vậy. Đó, anh mở cái hộp cho các bạn xem nhé. Rồi, ok. Đây là hộp 2,5 kg. Đấy. Nặng dữ ha. Đúng rồi, nhìn khá là giống như là, nhìn nó không có gì đặc sắc hết ra, nhưng mà tại sao anh lại chọn cái vật liệu lọc này? Thì Đăng cũng muốn chia sẻ với Hugo và các bạn luôn là tại sao Đăng lại chọn sản phẩm Biohome. Bởi vì thì như các bạn cũng đã thấy là thành phần cấu tạo của Biohome đó là silicat, là hạt cát thạch anh. Thì nó là thủy tinh, nó sẽ tốt hơn là so với đất nung như là sứ, các loại gốm, sứ này nọ. Nó là hạt thủy tinh, do đó là cái cấu trúc của nó rất là rỗng và nó khá là rỗng. Nó rỗng, xốp, nhiều lỗ, đặc biệt là nhiều lỗ. Bởi vì bây giờ là công nghệ người ta là công nghệ là càng nhiều lỗ càng tốt. Nhiều lỗ ở đây là sao? Là nó tạo ra nhiều nhà cho vi sinh vật phát triển. Với lại cái cấu trúc của này nó rất là hay, bởi vì bên trong này là thực ra là nó có hai lõi. Lõi bên ngoài nè là nó là nơi trú ngụ cho các vi khuẩn hiếm khí, là sử dụng oxy. Nó tham gia vào quá trình nitrat hóa, tức là từ chất hữu cơ đến NO3. Ngoài ra là trong cấu trúc này cũng có, nó tạo ra những cái lõi cho các vi khuẩn kỵ khí phát triển và sinh sống. Thì vi khuẩn kỵ khí nó sẽ khử NO3, nó biến NO3 thành khí N2 bốc hơi ra khỏi mặt nước. Do đó là nó hoàn tất chu trình nitơ một cách nhanh chóng chỉ bởi cái vật liệu lọc này. Ủa anh ơi, như em thấy cái cục này nó to đúng không? Như vậy là nó sẽ dùng cho những cái hồ mà có lọc lớn. Đúng rồi. Nhưng mà vậy thì ngoài cái này ra, ví dụ như cái hồ của người ta nhỏ hay là cái lọc nó nhỏ thì mình sẽ có những cái loại khác chứ anh hả? Đúng rồi. Thì cái loại to này như Hugo thấy thì cái này có thể sử dụng cho các loại lọc tràn, lọc Baki, lọc dưới, dành cho các hồ lớn như là hồ nuôi cá koi, hồ nuôi cá rồng.
Và hồ nuôi cá săn mồi như cái củ sừng như này. Như vậy thì còn cái nào thì anh cho các bạn xem cái thì ngoài ra nó có khá là nhiều kích cỡ khác nhau. Thì kích cỡ này là kích cỡ lớn nhất là Biohome Maxi. Kích cỡ thứ hai là Biohome Ultimate, thì nó kích cỡ nó nhỏ hơn, nó phù hợp, đây bạn cũng có thể thấy nó phù hợp với các bộ lọc tràn trên dành cho các hồ nhỏ 200 đến 300 lít. Thì đây đang xin khui lơ luôn. Đây là một bịch 700 gram là tương ứng với 1 lít. Đây, Biohome Ultimate. Còn nhỏ hơn nữa thì mình có Biohome Plus. Đấy, nhỏ nữa thì mình có Biohome Plus. Thì phù hợp cho các hồ thủy sinh. Đấy, nó nhỏ hơn. Nhỏ hơn. Đấy. Rồi. Thủy sinh là lọc thùng này kia đó. Đúng rồi. Rồi, còn bên cá biển thì các bạn có thể sử dụng sản phẩm Biohome Marine, thì bạn cũng có thể thấy cái màu sắc marine nó màu nó khác ha. Đúng rồi, màu nâu. Màu nâu ha. Còn mấy cái cục khác thì nó màu đỏ. Dạ. Như vậy thì cái công năng của nó cũng giống nhau hết. Nhưng mà nó sẽ phân chia theo cái kích thước để sử dụng tùy trong những cái hệ lọc lớn nhỏ, và marine thì dùng bên nước biển thôi. Đúng rồi. Như Hugo cũng biết đó, nên thì anh mới order về nên chưa kịp set up vào hồ lọc. Thì theo nhà sản xuất có nói với 100 lít nước thì người ta khuyên xài từ 1,5 cho đến 2 kg vật liệu lọc Biohome để cho quá trình nitrat hóa cũng như là khử nitrat nó diễn ra tốt và nhanh. Đó. Thì cũng nói thêm với các bạn là cái này rất là tốt. Ngoài cái cấu trúc cực rỗng của nó có là ngôi nhà cho cả vi sinh hiếu khí và vi sinh kỵ khí, thì người ta cũng bổ sung thêm các vi lượng, các nguyên tố vi lượng ở trong này. Thì các nguyên tố vi lượng này để làm gì? Thứ nhất là nó giúp cho vi sinh khỏe hơn, tốt hơn, phát triển nhanh hơn, và cái thứ hai là nó rất tốt cho sự phát triển của cá. Như là nó giúp cho xương của cá nó cứng cáp hơn, và màu sắc con cá nó nổi bật hơn. Ok, thì như vậy thì bây giờ mình sẽ test thử cái độ thấm hút nước của cái vật liệu lọc mới mà anh Đăng mới giới thiệu ha các bạn ha. Thì bây giờ đây là nước lọc bình thường thôi, mình uống được ha. Rồi mình sẽ đổ vào đây. Rồi anh Đăng cho em mượn cái cục ấy. Đây là mình thử cục Maxi trước nha. Rồi, đây là cái Biohome Maxi. Bây giờ mình sẽ thử coi nó thấm hút nước như thế nào hả các bạn ha. Đây các bạn, mình mới vừa nhúng vô mà nó đã thấm lên trên cái đỉnh luôn các bạn ha. Nếu mà các bạn nhìn trong cái cục này á, các bạn sẽ không có thấy được là cái nước nó thấm lên đâu. Nhưng mà khi mà mình quệt ra tay nè, đây cái tay mình dính nước ha. Đó, vừa mới nhúng vô mà nó đã thấm lên trên cái cục này luôn, có nghĩa là cái cục này thấm nước rất là tốt. Rồi bây giờ mình sẽ thử luôn 3 cái loại còn lại ha các bạn ha. Đây để cái này. Rồi, bây giờ anh Đăng sẽ thử tiếp cái loại này là cái loại Ultimate. 1, 2, 3. Đó. Anh thấy không? Thấy nó lên không? Lên nhanh ghê. Biohome Plus kết hợp với các hồ cá thủy sinh nha. Rồi, 1, 2, 3. Ôi, có hết tay mình luôn bà ơi. Nè. Thấm rất là nhanh các bạn. Rất là nhanh, thấm hết luôn. Đấy. Rồi, cho em lên một hai cục này nè. Rồi, giờ bây giờ còn một cục đúng không? Đúng rồi. Đây là cục Marine. Cục này là bên bên nước mặn đó các bạn. Rồi. Wow. Rất là nhanh luôn. Siêu nhanh luôn. Hầu như là trong khoảng 5 giây à. 5 giây là nó thấm ướt hết luôn các bạn. Chưa đến 5 giây, 1, 2, 3 xong. Đúng rồi. Như Hugo và các bạn cũng biết á, bây giờ thước đo của các vật liệu lọc đó là độ rỗng và xốp của vật liệu lọc. Như vậy là những cái cục vật liệu này á, hồi nãy giờ mình test hút nước á, mà thấy nó hút nước lên nhanh như vậy là có nghĩa là ở bên trong đây là cái độ rỗng, độ xốp cũng như là
cái bề mặt của nó có nhiều lỗ là cái điều đó là đúng không anh? Đúng rồi. Dạ. Thì bằng chứng là nó hút nước rất là cao, chứng tỏ là cái cấu trúc bên này trong này nó rất là thoáng. Nó cho phép là nước nó đẩy lên một cách liên tục và không bị ngắt. Thì vật liệu lọc tốt ở đây, định nghĩa của vật liệu lọc tốt là cho phép nước luồn lách qua tất cả các khe trong cấu trúc của vật liệu lọc, và nó phải là cực xốp, cực rỗng, thì nó cho phép nhiều vi sinh vật sống ở bên trong. Và nãy test nước thì các bạn cũng đã thấy là nó hút nước cực kỳ nhanh. Đó là sản phẩm này là rất là tốt và đúng như đang mong đợi luôn. Như vậy dự đoán là cái sản phẩm này á, sau khi mà anh đang sử dụng ở nhà anh á, thì nó sẽ trở thành một cái vật liệu lọc khá là hot ở trên thị trường các bạn ha. Ủa anh, cái vật liệu lọc này á, mình xài được lâu không anh? Nó có hay bị vỡ theo thời gian giống như mấy cái loại sứ này kia thông thường mình xài không? Thì cái này là bằng thủy tinh, do đó nó rất là bền. Và nó rất là bền và chắc hơn là những loại mà đất nung. Thì những loại đất nung nó hay gặp trường hợp nó hay bị vỡ ra theo thời gian khoảng 2-3 năm là nó nát. Thì cái này nó rất là bền, do đó là cái này theo, được theo nhà sản xuất đó, thì anh có hỏi thì họ nói là cái này mà cùng với một lưu lượng nước nhất định á, trong hồ á, thì nó có thể bền đến 6 đến 10 năm lận. Rất là bền. Nó là các bạn yên tâm khi sử dụng. Quá dữ luôn. Coi như là mua cái này là các bạn trong một khoảng thời gian dài là mình sẽ rất là đỡ tốn cái tiền vật liệu lọc, mình không có phải thay những cái lọc mới. Cái này nó ổn định theo thời gian luôn các bạn ha. Ok, như vậy là sáng giờ mình đã đến nhà của anh Đăng, đã được chiêm ngưỡng những cái con củ sừng mới khủng long hơn, và mình được anh Đăng chia sẻ những cái kinh nghiệm cũng như là những cái bí quyết riêng của anh Đăng làm sao mà để cho nước trong, cá khỏe. Thì em cũng cảm ơn anh Đăng rất là nhiều đã chia sẻ cho em cũng như là các bạn xem kênh của em biết được những cái rất là cơ bản mà nhiều khi nhiều người là người ta lại không có nắm được những cái kiến thức này. Rồi, cảm ơn anh rất là nhiều. Trời, có gì đâu Hugo, anh biết gì để anh chia sẻ đó. Thì anh cũng mong muốn là các bạn khi mới chơi cá, không những là những con cá củ sừng nào đâu, thì biết được làm sao để mình quản lý nước tốt, vi sinh nào tốt, vật liệu lọc nào tốt, thì anh có gì anh chia sẻ đấy. Thì anh cũng người từng trải rồi, thì anh cũng gặp khó khăn trong quá trình chơi. Thì anh chỉ muốn là những bạn mới chơi hoặc là các bạn đang chơi rồi thì không khỏi bỡ ngỡ khi mình gặp những vấn đề về xử lý nước cũng như là xử lý về các bệnh về cá. Qua đây có clip của Hugo, mong các bạn ủng hộ cũng như là chia sẻ video để nhiều bạn nắm rõ được làm sao để mình nuôi cá tốt. Đó là tâm nguyện của anh thôi. Rồi, cảm ơn anh rất là nhiều. Cảm ơn Hugo. Ok, như vậy thì cái video clip của mình ở đây là kết thúc. Bên dưới cái clip của mình có một cái nút đăng ký, subscribe đó các bạn, và một cái chuông bé bé xinh xinh. Nếu như các bạn thấy hay thì hãy bấm vào cái nút đăng ký cũng như là cái chuông để ủng hộ thêm cho mình động lực ra những cái video hay vụ cho các bạn nha. Mình là Hugo Dương, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Giờ là cá, sâu cá rồi, nước trong, rồi vi sinh, liệu lọc, rồi cá mình cũng đã quay hết rồi. Cái gì anh Hiền canh xíu mấy con cá mình nó ngáp á, quay một hai con nó ngáp đấy, con nào cũng được, nó ngáp nhiều chứ có con nào ngáp.